Chị đã bắt đầu yêu thích nghệ thuật từ khi nào và gia đình đã ảnh hưởng ra sao tới mối quan tâm trong nghệ thuật của chị? Chị thích trở thành họa sĩ từ năm 4 tuổi, có nghĩa là ngay từ thời điểm đấy là đã rất là thích vẽ. Ba chị thì thời trẻ ông rất là thích vẽ và cũng vẽ đẹp, có thể là cái niềm đam mê của ông nó cũng đã truyền qua cho mình. Và từ đấy thì khi mà biết chị thích vẽ thì cả ba lẫn mẹ chị đều rất là ủng hộ, tạo điều kiện để cho chị theo đuổi cái con đường này. Thời đấy thì nó cũng khó khăn lắm, nhưng mà được cái thì ông bà thì cũng hay đi công tác. Thời điểm đấy người ta sẽ mua những cái đồ dùng để về cho gia đình để cải thiện đời sống gia đình, nhưng mà thường thì ba mẹ chị là hay tập trung mua màu cho chị. Màu và giấy vẽ thì luôn luôn có trong nhà, bất kỳ lúc nào cũng có thể được vẽ, được tô màu. Và cứ lớn dần lên thì ba mẹ chị cũng luôn luôn tôn trọng những cái quyết định của chị. Khi chị quyết định thi vào Đại học Mỹ thuật, theo đuổi con đường hội họa thì ông bà đều ủng hộ. Chị có kể với em hôm trước ba chị sẽ quan tâm tới việc chị có những hoạt động nghệ thuật như thế nào và triển lãm ra sao. Ba chị sẽ thường cắt những trích đoạn của bài báo ra để ghép lại thành một cuốn sách. Chị nghĩ là năm lớp 4 là đã có những cái bài đăng đầu tiên, và cứ theo thời gian thì cái cuốn đó nó dày lên, cho đến khi ba chị yếu đó, thì không còn làm cái cắt dán vào trong một cái cuốn sổ. Trong hệ thống mỹ học của chị, từ văn học sang hội họa, chị đã giữ lại điều gì và chị đã rời xa điều gì? Hệ tư tưởng, cái suy nghĩ khi mà sáng tác văn chương và sáng tác hội họa khá là khác nhau. Một cái là về mặt chữ nghĩa là nó sẽ có sự diễn giải, còn bên hội họa sẽ tập trung vào cái phần hình ảnh, màu sắc hơn, tập trung vào cái sự cô đọng nhiều hơn. Cái điều mà chị giữ lại đó là những cái tầng lớp suy nghĩ thì chị vẫn còn giữ lại từ văn chương, nhưng mà mình cắt bỏ bớt đi những cái phần diễn giải dài dòng ạ. Nhân tiện nói về văn chương cũng như là hội họa, việc chị thể hiện những cảm xúc tiêu cực hay cô đơn của những nhân vật nữ trong sáng tác của chị sẽ phản ánh những câu chuyện đời thường của người phụ nữ Việt Nam. Như trước đấy em đã từng nói về tác phẩm Những bức chân dung màu trắng là một tác phẩm mà chị đã sáng tác. So sánh với tác phẩm này là tác phẩm Những đêm mất ngủ, chị đã sử dụng dạng văn bản như một loại nhật ký để đối thoại cùng với ngôn ngữ hội họa của mình. Việc viết như chị cũng đã nói là một hình thức phơi bày bản thân trong một trạng thái rất dễ tổn thương, và chị không ngần ngại thể hiện những cái cách này trong tác phẩm của mình. Vậy thì đối với chị, những tác phẩm này phản ánh tâm tư gì và tới hiện tại thì chúng có là một phần con người của chị hay không? Bởi vì mình không phải là một cái người dễ cởi mở những cái suy nghĩ của mình. Trước đây là văn chương hay bây giờ là hội họa thì nó cũng như là một cái người bạn, gọi là tri kỷ. Bất kể cái điều gì mình không thể nói được thì mình có thể trao đổi với cái người bạn đấy. Tất cả các tác phẩm của chị đều thể hiện con người chị, và nó là phần con người của chị, nó hoàn toàn không có tách biệt khỏi con người của chị. Đa phần các tác phẩm của chị không phải là quan sát từ bên ngoài. Hình ảnh những người phụ nữ đóng vai trò ra sao trong những tác phẩm của chị? Những hình ảnh này là chân dung của chị hay chị đang mượn hình ảnh một người phụ nữ để kể ra câu chuyện của chính mình? Hiểu thế nào cũng được, bởi vì mình là một người phụ nữ. Những cái va chạm của mình, những cái va đập của mình là va chạm và va đập với lại những cái người phụ nữ khác. Có một cái sự kết nối và cái sự giao thoa đối với những người phụ nữ khác. Nó truyền từ đời bà mình sang mẹ mình, sang dì mình, chị mình, đến mình, rồi đến con gái mình. Thì nó luôn luôn có một cái sợi dây gắn kết rất là sâu đậm. Khi mà mình vẽ một người phụ nữ thì mình không chỉ vẽ cái vẻ đẹp bên ngoài, mà mình muốn vẽ những cái gì đó nó sâu thẳm ở bên trong. Nó sẽ giống như là vẽ chính mình, nhưng mà cũng chính là vẽ những người phụ nữ khác, hoặc là vẽ những người phụ nữ khác nhưng cũng chính là vẽ bản thân mình. Chị có thể chia sẻ thêm một chút hình tượng đấy trong những loạt tác phẩm tiêu biểu của mình như là loạt ẩn hoa, ẩn rồng hay không? Từng cái bộ tranh nó theo từng thời điểm của cuộc sống. Cái thời điểm đấy nó phản ảnh đời sống cá nhân, phản ảnh xã hội, nó phản ảnh tuổi tác, nó phản ảnh những suy tư của mình tại cái thời điểm đó. Mỗi một cái bộ tranh đó là nó sẽ có cái sự khác biệt và có cái sự chuyển biến theo thời gian. Khi mà mình vẽ ẩn rồng thì cũng còn trẻ và cũng có những cái khao khát, những cái mâu thuẫn nó rất là mạnh giữa cái nội tại của mình với xã hội, với công việc. Cái khao khát đấy nó vẫn còn rất là mạnh mẽ.
mình muốn thể hiện được những cái bức xúc, những cái mâu thuẫn ở trong con người mình. Chuyển qua cái ẩn hoa thì mình nghĩ sâu hơn về thân phận của một người phụ nữ. Mình muốn truyền tải những cái suy tư của mình, nó mang cái tính nó sâu sắc hơn và nó đậm hơn. Theo thời gian thì mình thấy cái sự chiêm nghiệm về cuộc sống, về người phụ nữ thì nó sâu sắc hơn, mềm mại hơn. Với loạt tác phẩm mới mà chị đang sáng tác cho triển lãm cá nhân của mình năm nay, em nhìn thấy được mối quan tâm của chị vừa có phần quen thuộc lại vừa có những điểm mới. Đặc biệt là với bức Khi nghĩ về sự lãng quên, chị đã phân tách bố cục tác phẩm ra thành các khung nhỏ và đặt hình ảnh chân dung của bé cún này vào giữa. Chị có thể diễn giải thêm về bức tranh này hay không? Thực ra thì cái cách phân tách như thế này thì mình cũng hay sử dụng. Thì trước đây Sơn Dầu thì mình cũng vẽ một số bức, bao gồm những cái bức tranh nhỏ, ví dụ như vẽ chân dung của một người thôi, nhưng mà nó là nhiều cái trạng thái khác nhau, hoặc là chân dung của rất nhiều người phụ nữ nhưng mà ghép cùng với nhau. Chỉ có điều là bây giờ qua lụa thì mình thể hiện nó lại. Bạn cún này thì ở với gia đình 5 năm, đã không còn nữa. Thì đương nhiên cái sự nhớ là nó luôn luôn tồn tại. Và khi mà mình nhớ thì mình cảm giác được là cái sự nhớ đấy nó vơi dần theo năm tháng. Theo thời gian thì mọi thứ nó nhạt dần, cái nỗi nhớ nó vẫn còn đấy nhưng mà nó nhạt dần đi. Thứ nhất là mình muốn lưu giữ lại những cái kỷ niệm của mình với cái bạn cún này của mình. Cái thứ hai nữa là mình suy nghĩ sâu hơn về cái sự sinh tử. Thì cái gì là còn lại, cái gì là mất đi, cái gì nó sẽ tồn tại và cái gì nó sẽ là sự lãng quên. Thì mình cứ lẩn thẩn mình suy nghĩ như vậy và mình vẽ nó thôi. Một bức khác chị cũng đang vẽ, có hình tượng của những bộ xương, nhưng nó cũng đồng hành cùng với những cơ thể vẫn đang sống và họ hòa hợp với nhau. Mình cảm hứng đó tự nhiên nó đến, tự nhiên mình nghĩ kiểu như khi một người mà mất đi thì cái mối dây liên kết, cái tình yêu của họ đối với cái người mà họ không được yêu ở trên thế giới này, hoặc là giữa hai người yêu nhau sâu đậm, hoặc là giữa hai người dưng với nhau khi còn sống, thì khi mất đi nó sẽ tiếp diễn như thế nào. Thì nó cũng gần với lại cái việc là có bị lãng quên hay là họ vẫn tiếp tục gắn kết với nhau, hoặc là họ vẫn chờ đợi nhau. Thì cái tác phẩm này thì mình đang tính đặt tên là Trên quán bar thiên đường, chúng ta yêu nhau. Nó cũng có thể là một cái sự tri kỷ giữa hai người phụ nữ hoặc hai người đàn ông. Nó cũng có thể là một cái mối tình giữa một người đàn ông và một người phụ nữ, hoặc là những cái người bạn thông thường thôi. Cái sự ra đi đấy, cái sự biến mất đấy, nó đối với cái người ở lại có cái giá trị gì? Và khi mà thời gian trôi qua, khi mà mọi thứ nó nhạt phai thì những cái gì là nó còn lại, nó còn tồn tại. Nó hơi có cái gì đó mông lung một chút trong cái suy nghĩ của mình khi mà nghĩ về những con đường của một cái kiếp người, của một cái đời người. Trong một cuộc phỏng vấn ngắn của chị với VinGallery vào năm 2020, đã có một câu hỏi: nếu chị là một màu sắc, chị thấy chị là màu nào? Lúc đấy chị đã trả lời là xám và đen là hai màu phù hợp với suy nghĩ cũng như đời sống của bản thân mình. Có phải hai màu sắc này tượng trưng cho việc nhìn lại vào bên trong nội tâm, một vùng xám, một cảm xúc hay một trạng thái nào đó tuyệt đối với chị hay không? Và tới thời điểm hiện tại, chị còn giữ nguyên quan điểm này. Nếu mà nhìn sâu vào bên trong á, thì mình thấy mình không phải là một cái người lạc quan, không phải là một cái người dễ cởi mở. Có nhiều cái suy nghĩ nó khá là tăm tối. Và thực sự ra là từ trước đây cơ, mình thích thì nó còn có một cái màu nó gọi là cái màu xanh lam, cái màu xanh đấy nó cũng ngả qua hơi green một chút xíu, hơi xám, thì nó hơi lạnh và nó hơi buồn. Thì mình nghĩ là những cái màu đấy nó vẫn phù hợp với mình cho đến tận thời điểm này. Hồi xưa có khá là nhiều người đã từng so sánh chị với danh họa người Mexico là bà Frida Kahlo. Có lẽ vì họ nhìn thấy hình ảnh chân dung người phụ nữ với những cảm xúc nội tâm của mình rất thẳng thắn và không hề e dè. Chị nghĩ sao về nhận định này? Việc chị được hay bị so sánh với những họa sĩ khác đã giúp bản thân chị định hình rõ hơn được phong cách sáng tác của mình như thế nào? Mình đã có một cái sự mạnh mẽ, một cái sự trực diện trong kiểu thể hiện cái tình cảm của mình trong hội họa. Nhưng mà cũng có một số cái nhận định như thế là để phê bình
Ở đây mình nghĩ là phê bình theo cái hướng tích cực, chứ mình không có nói là phê bình theo cái hướng tiêu cực. Mình đã luôn luôn muốn thể hiện được những cái gì mà nó mạnh nhất, khao khát nhất ở bên trong con người của mình. Và có những cái giai đoạn cuộc sống của mình nó rất là chao đảo, không được cân bằng. Thì cái việc mà nói ra được những cái suy nghĩ của mình, hoặc là những cái nỗi buồn, hoặc là những cái sự thất vọng của mình đối với cái cuộc sống, thì nó giúp cho mình cân bằng lại. Thì mình nghĩ là họ nói khen hay chê đều đúng. Và cái quan trọng là sau khi nhìn nhận những cái nhận xét đó, thì mình quay lại nhìn lại cái con đường mình đã đi, và mình cảm thấy là mình phải chọn ra được một cái con đường mà mình rời bỏ cái sự ảnh hưởng, để mà mình vẫn giữ lại được cái bản sắc của mình. Trước đây chị đã theo học ngành hội họa và rõ hơn là sơn dầu tại trường Đại học Mỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh. Tới thời điểm hiện tại, chị thực hành chủ yếu với lụa. Chị cảm thấy điểm mạnh của mỗi chất liệu trên là gì trong thực hành của mình? Thật ra là mình cũng có thử nghiệm cả xếp đặt, sơn dầu và sau này là lụa. Thì ngoài cái việc là muốn trải nghiệm một cái thể loại mới trong hội họa, cũng như là mình cũng chia sẻ là nó có những cái biến động trong cuộc sống, trong suy nghĩ của mình, để mà mình phải làm một cái gì đó khác. Ví dụ như là với sơn dầu thì nó cho mình những cái cảm xúc rất là mãnh liệt. Mình có thể thể hiện những cái sự điên rồ, giống như là khi mà bạn đứng trước một cái gì đó, nó có thể dúi bạn xuống và thảy bạn đi, và nó làm cho bạn có thể sẽ giằng xé, và nó làm cho mọi thứ trong bạn nó vụn vỡ rất là nhanh. Đấy là cái sơn dầu, nó mang lại cái cảm xúc đấy. Khi chuyển sang lụa thì nó sẽ giúp cho mình bình tĩnh hơn, mình sẽ suy nghĩ mọi thứ nó nhẹ nhàng hơn. Bởi vì ngay cả cái việc thực hành vẽ kỹ lưỡng, chăm chút và cẩn thận hơn, nhẹ nhàng hơn, nó cũng sẽ giúp cho cái tư tưởng của mình, hoặc là bản thân bên trong mình nó trầm lắng hơn. Nên là mỗi một cái chất liệu thì nó đều thể hiện bản chất của con người mình. Bởi vì mình mới nhận ra là bên trong của mình luôn luôn có một cái sự mâu thuẫn. Thì cũng có lúc là nó rất là, mình dùng từ dữ dội ý. Cũng có những cái lúc thì mình rất dịu dàng, hai mặt nó đối lập với nhau. Chị từng đạt giải thưởng nghệ sĩ trẻ của Đại sứ quán Pháp và Hội Mỹ thuật Việt Nam vào năm 2001 với phần thưởng là 4 tháng trao đổi tại trường mỹ thuật Paris. Chương trình đó đã góp phần làm phong phú thêm kinh nghiệm và kỹ năng của chị ra sao? Mình nghĩ là học hỏi theo cái nghĩa là đến trường để học với một thầy dạy thì cũng không học được gì nhiều về kỹ thuật hay là về gì, nhưng mà bởi vì đấy cũng là một cái chuyến đi dài, mình tiếp xúc và mình được quẳng vào một cái môi trường hội họa thế giới, thì mình mới nhận ra là mình giống như là một cái hạt cát, nó khá là mông lung, nó khá là hơi mờ mịt một chút, có nhiều thứ tác động. Nó có cái sự hân hoan, nó có những cái thất vọng, nó có những cái buồn, nó đẩy mình tới những cái cực hạn của những cái cảm xúc khác nhau. Cho nên là mình nghĩ đấy là cái trải nghiệm làm nên cái bản thân mình từ cái thời gian đó đến bây giờ. Chị có nhận xét gì hay có quan điểm như thế nào về việc trong giới nghệ thuật nói chung và giới họa sĩ nói riêng, nghệ sĩ nên tham gia vào những chương trình, cuộc thi có tính quốc tế hay không? Tất nhiên là tùy theo mỗi một cá tính của mỗi một họa sĩ. Khi còn trẻ thì cái việc tham gia những cái cuộc thi như vậy, mình nghĩ là nên. Cái thứ nhất là mình có thể được cọ sát và mình có thể nhìn thấy được mình đang ở đâu. Khi mà mình chỉ chăm chú vẽ một mình, hoặc là mình có một cái lượng nhà sưu tập hoặc một cái khán giả riêng của mình, thì nhiều khi mình đang nghĩ mình đang ở đây. Nhưng mà khi mà mình có cái sự giao lưu va chạm thì mình mới nhận ra là mình mới chỉ đang ở đây thôi. Thì mình nghĩ là cái việc đấy là cũng cần thiết. Nó giống như là một cái cú hích để mình nhìn lại bản thân mình. Cái thứ hai nữa là nó cũng tốt ở cái việc, ví dụ như là nếu như bạn thắng giải thì bạn có được giải thưởng, hoặc bạn sẽ có cơ hội đi đây đi đó, bạn sẽ có cơ hội nổi tiếng hơn. Theo về mặt xã hội hóa đó, cái việc đấy không có gì là phải né tránh, hay là nghĩ rằng là không nên tham dự những cái cuộc thi đấy khi còn trẻ. Nó giống như là một cái sự trải nghiệm, nó giống như là một cái việc mà bạn bước lên một cái ngọn núi thì bạn nhìn ra được rộng hơn. Vậy khi nhìn lại hành trình nghệ thuật của mình trong hơn 30 năm vừa qua, đâu là những cột mốc quan trọng trong sự nghiệp của chị? Mình cũng chưa bao giờ mình nghĩ đến cái việc cột mốc nào là quan trọng. Nó cứ giống như là một cái dòng suối nó chảy.
mình thích sống hơi bản năng một chút xíu, có nghĩa là thuận theo tự nhiên một chút xíu. Khi mình thích viết thì mình viết, nhưng khi cảm xúc nó không tới nữa và khi nó ngưng lại là mình ngưng. Mình không có cố gắng để mà theo đuổi hay cố gắng bám víu. Nhưng mà nếu suy nghĩ thẳng ra thì mình nghĩ những cái cột mốc quan trọng của mình thì có thể tính tới mình đạt được giải thưởng để mà đi Pháp. Tiếp theo đó là khi mình sinh bé đầu tiên, nó cũng ảnh hưởng và nó cũng cái màu sắc tranh của mình nó cũng có thay đổi. Và tiếp theo đó là khi mà mình chuyển đổi từ sơn dầu sang lụa. Tại sao mà mình nói là cái cột mốc và được cái giải thưởng đi Pháp nó lại là quan trọng? Bởi vì trước đó mình vẽ nó vẫn bám theo những cái chủ đề mà từ thời sinh viên. Đồng thời là mình làm rất nhiều về cái xếp đặt. Thì sau khi đi Pháp về thì mình mới cảm thấy là cái con đường mình đi là hội họa, giá vẽ. Chứ xếp đặt nó không phải là cái mạnh của mình. Rồi đến khi mà mình sanh bé gái của mình á, thì nó là cái sự chuyển biến về mặt tư tưởng. Gánh vác thêm nhiều trách nhiệm, hy sinh cho gia đình nhiều hơn. Cái phần mà mình dành cho hội họa nó bị san sẻ. Rồi đến cái cột mốc của từ sơn dầu sang lụa. May mắn là cái việc chuyển đổi đấy không chỉ giúp cho mình thoát ra khỏi những cái suy nghĩ mà nó quá mệt mỏi, những cái giằng xé, nó giống như là một cái sự cứu rỗi. Mình tìm thấy được trong cái tranh lụa, nó có cái sự gắn kết khá là đặc biệt. Hình ảnh con gái sẽ xuất hiện trong tranh của chị với một thái độ hay một tinh thần như thế nào? Nó là tình cảm. Trước tiên là về mặt hình tượng đi, nó đã là một cái gì đó nó rất là đẹp đối với mình. Có một cái giai đoạn mình vẽ chân dung mình rất là nhiều, thì con gái nó giống như là một cái sự kế thừa cái chân dung đó của mình. Đồng thời nó là những cái tình cảm. Tình cảm ở đây nó bao gồm tình yêu, sự lo lắng, tất cả những cái gì mà nó khiến mình bất an trong cuộc sống. Nó là những cái tầng lớp dày đặc của những cái cảm xúc đẩy mình đến cái việc là mình phải vẽ bạn đấy để mà mình truyền tải hết tất cả những cái suy tư, tất cả những cái gì của mình vào đấy.